Nên xin chào mừng cả nhà đến với khu nhà sàn nha. Hello, xin chào cả nhà. Kênh YouTube mình đi Việt Nam, xin chào cả nhà ha. Thì sáng ngày hôm nay là sáng ngày thứ 10 của Ninh tại hành trình Tây Bắc, Sapa, Yên Bái và Hà Nội ha. Thì Ninh đang có mặt tại Hà Nội. Thì sáng ngày hôm nay mình sẽ ăn sáng tại Signature Thợ Nhậm ha cả nhà. Sau đó Ninh sẽ quay lại viếng Lăng Bác ha. Tại vì sao cả nhà, tại ngày hôm qua thứ Sáu thì không có vào viếng Bác được. Thì ngày hôm nay phải đi phải ghé lại vào viếng Bác. Tại vì nếu như tới Hà Nội mà không viếng Bác Hồ thì quá là thiếu sót đúng không cả nhà. Thôi bây giờ mình đi ăn sáng tại Signature, mình sẽ giới thiệu một số chuyện như thế này. Rồi sau đó chúng ta sẽ đi qua chỗ mà Lăng Bác đi nói nhiều hơn nha. Cả nhà ơi, Ninh đang có mặt cũng đi vào trên đường Ngọc Hà ha. Thì cả nhà nhớ nha, có 2 địa điểm. Nếu mà cả nhà có đi xe máy tự túc á, hoặc là đi xe điên tự túc thì cả nhà gỡ bên cổng Ngọc Hà, rồi cả nhà sẽ đi bên đường Ngọc Hà đi vào luôn. Thì cái cổng này nó chỉ mở vào những cái ngày mà có thể đi vào thăm Bác được thôi nghe cả nhà. Còn ngày thứ 2, thứ 6 thì nó không có mở cổng này, mà cả nhà phải đi được cổng Lê Hồng Phong ha. Còn bây giờ là cái thứ Bảy và Chủ nhật á, thì nó sẽ mở cửa tới 11 giờ, tất cả các ngày còn lại thì xin lỗi, thứ Bảy Chủ nhật thì nó sẽ mở tới 11 giờ rưỡi. Còn tất cả các ngày còn lại á, thì sẽ mở cửa tới 11 giờ. Nên là cả nhà nhớ nha, trừ thứ 2, thứ 6 là không có vào viếng Lăng Bác được nha cả nhà, là do bảo trì. Nên nói rõ là cho cả nhà nhớ nha, cả nhà lưu ý. Nếu mà cả nhà đi vào thứ 2, thứ 6 là chắc chắn là cả nhà không vào được Lăng Bác Hồ nha. Còn bây giờ chúng ta sẽ đi vào con đường đi vào, trông rất là đẹp cả nhà, làm toàn bằng gỗ ha, trông rất là xinh. Và nhận lại Hello, xin chào cả nhà. Nên đã vào viếng lăng của Bác Hồ xong ha. Cả nhà thật sự khi mà đi vào lăng á cả nhà, cảm giác rất là xúc động nha. Nhìn Bác giống như Bác đang ngủ vậy cả nhà. Rồi xong thì cho quay phim chụp hình. Thì ở đây nói chút xíu có lưu ý ha. Thì khi cả nhà bước vào lăng thì cả nhà mặc đồ đàng hoàng ha. Nói chung là mặc đồ gọn gàng. Nữ thì đừng có hở hang ha. Rồi nếu mặc hở hang thì chúng ta nên đem áo phát theo, áo phát vào người ha. Còn tất cả mọi dụng cụ cơ bản, đồ đạc cá nhân lủng củng á, thì cả nhà sẽ gỡ nha. Có rất là nhiều nơi để cho cả nhà gỡ. Khi mà bước vào trạm an ninh là cả nhà đã gỡ rồi. Thì lưu ý tiếp theo của Ninh là về tiền vé ha. Thì đối với người Việt Nam thì chúng ta không có tốn vé. Tiếp theo đó khi cả nhà đi vào lăng thì cả nhà nên giữ im lặng, đi thành 2 hàng và đi một vòng thì cả nhà ra ngoài một con đường khác. Thì con đường nó sẽ dẫn cả nhà tới ngoài sau lưng Ninh ha. Đó chính là phủ Chủ tịch. Thì Ninh xin mời cả nhà vào tham quan phủ Chủ tịch nha. Cả nhà ơi, sau lưng Ninh là phủ Chủ tịch ha. Thì ở đây chúng ta chỉ được quyền đứng nhìn thôi, chứ chúng ta không vào được á. Nên nói đùa là chúng ta đã phải là nguyên thủ quốc gia là được vào phải cả nhà. Thì bên đó người ta sẽ rào chắn lại và chúng ta không vào được, nhưng mà đứng từ ngoài nhìn vào thấy cảm giác cái phủ Chủ tịch rất là đẹp cả nhà. Rồi tiếp theo đây cả nhà sẽ đi cùng với Ninh nó đi qua di chuyển qua bên kia để mình xem nhà sàn nha, nhà sàn của Bác Hồ. Giờ khi mà chúng ta đi một vòng ấy, cả nhà sẽ thấy một cái bảng hướng dẫn ha. Cả nhà quẹo phải là sẽ vào nhà sàn, cả nhà đi thẳng là sẽ vào nơi làm việc của Chủ tịch Hồ Chí Minh ngày xưa, và thứ hai nữa là nơi trưng bày chiếc xe của Bác Hồ đi ha. Tại cái căn nhà bên trong, căn phòng bên trong đó luôn. Ở trong căn phòng đấy bây giờ ra 79 tuổi ạ, 79 tuổi. Thì trong cái căn phòng đấy bây giờ người ta để một chiếc giường nhỏ, có một cái ban thờ nhỏ ở bên cạnh đấy, có cắm hoa huệ và cái đồng hồ để 9 giờ 47 phút. 9 giờ 47 phút. Dạ. Thì trước khi Chủ tịch Hồ Chí Minh mất, theo di chúc của ông thì sẽ là gì? Đem xác đi đốt và chia ra làm 3 hũ để ba vùng như thanh niên vừa chia sẻ. Nhưng mà Trung ương thì muốn là gì? Các con cháu đời sau được nhìn thấy hình hài của Bác. Thì trước khi Chủ tịch Hồ Chí Minh mất, chính phủ Việt Nam có nhờ Liên Xô trong việc giúp đỡ
bảo quản thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh. Thì trước khi Chủ tịch Hồ Chí Minh mất, có một đoàn viện sĩ của Liên Xô bay sang thủ đô Hà Nội. Cùng với những giáo sư hàng đầu của Việt Nam, người ta quyết định chọn một cái bệnh viện, đó chính là Bệnh viện Trung ương Quân đội 108. Bệnh viện đầu ngành về khám chữa bệnh của bên quân đội, phục vụ khám chữa bệnh cho nhân dân bây giờ. Và có một cái khoa, đó là gì? Khoa khám chữa bệnh phục vụ lãnh đạo chính phủ Việt Nam. Như đợt vừa rồi là Đại tướng Võ Nguyên Giáp này, rồi là cố Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là đều chút hơi thở cuối cùng là tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 luôn, khoa khám điều trị bệnh, chăm sóc sức khỏe cán bộ cấp cao. Thì ở bên trong cái bệnh viện đấy, người ta chọn một cái căn phòng, người ta đặt tên nó là K75A. Thì với đầy đủ các cái trang thiết bị ở trên đó, sau khi Chủ tịch Hồ Chí Minh mất thì người ta chuyển thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh từ cái ngôi nhà 67 kia qua Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, và các bác sĩ hàng đầu của Việt Nam và Liên Xô người ta thực hiện việc mổ và bảo quản thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở tại cái căn phòng đó trong vòng 5 ngày, đến ngày 6 tháng 9 thì chuyển cái thi hài của người ra cái nền cũ của lăng bây giờ. Nó có một cái công trình tòa nhà mà chúng ta đã từng xem đến cái hình ảnh lễ tang Chủ tịch Hồ Chí Minh ấy, chính là cái nền cũ của lăng bây giờ, đồng thời nó cũng là cái nền cũ của cái lễ đài và cái nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa luôn. Năm sau 2025 nó có rất nhiều sự kiện lớn. Thứ nhất là kỷ niệm 80 năm ngày thành lập nước, và là gì? 50 năm giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước. Thì tại cái khi đó người ta xây dựng một cái tòa nhà bên trên đó, người ta đặt tên là công trình K75B, và những cái hình ảnh lễ tang Chủ tịch Hồ Chí Minh, Tổng Bí thư Lê Duẩn đọc điếu văn ấy, là tại cái khu công trình bên đó nó tổ chức lễ tang Chủ tịch Hồ Chí Minh. Thì sau này Hà Nội nó có một số cái đợt nó bị lụt, rồi là người ta sợ rằng là cái chiến tranh với người Mỹ càng ngày càng leo thang, người Mỹ sẽ ném bom ra ngoài miền Bắc trong các cái công trình quan trọng, thì sợ rằng cái việc bảo quản thi hài của Chủ tịch Hồ Chí Minh nó không được an toàn. Thì sau khi về thủ đô Hà Nội ấy, Chủ tịch Hồ Chí Minh cùng với Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã chọn một cái khu vực cách Hà Nội chừng khoảng 60 cây, đó chính là K9 Đá Trông ở trên Ba Vì, ven sông Đà. Đó, xây dựng căn cứ ở tại đó và bác làm việc ở trên đó. Và sau này thì có sửa lại cái khu trên đó làm cái nơi bảo quản thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở trên đó, là chuyển đi chuyển lại một vài lần lên bên trên đó với rất nhiều những cái thử thách. Đó là một người lính người ta phải sửa một cái xe, rồi người ta đặt một cái cốc nước đầy lên trên đó, và trong cái quá trình di chuyển từ đây lên trên K9 Đá Trông làm sao để nước nó không rơi. Thực tập chạy đi chạy lại rất nhiều lần, thực tập rất nhiều lần trước khi chuyển thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh lên trên K9 Đá Trông ở trên đó. Thì đến năm 1973, mùng 2 tháng 9 năm 1973, chúng ta cho khởi công xây dựng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Bản thiết kế lăng này được thiết kế ở bên Nga luôn, bên Moscow luôn. Những kiến trúc sư hàng đầu của Việt Nam và Liên Xô thiết kế ở bên đó, xong chuyển về Việt Nam bằng đường tàu hỏa qua Trung Quốc. Đó, xây dựng lên toàn bộ cái thiết bị giữ lạnh và cái kính úp lên thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh trước đây là do Liên Xô chuyển cho Việt Nam. Và sau này trong một cuộc hội đàm về Chủ tịch Hồ Chí Minh thì có một nhà báo của Đức có hỏi Thủ tướng Phạm Văn Đồng là lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh của các ông xây dựng hết bao nhiêu tiền. Trả lời báo chí thế giới, Thủ tướng Phạm Văn Đồng có trả lời là lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh được xây dựng lên với niềm tiếc thương vô hạn, sự kính trọng của toàn thể dân tộc Việt Nam và sự giúp đỡ của bạn bè thế giới, thế nên là tài sản này là vô giá. Bởi vì vừa nãy chúng ta đi ở bên ngoài, chúng ta nhìn thấy cái chữ Chủ tịch Hồ Chí Minh ở bên trên ấy, nó được lấy từ những cái viên đá quý ở trên đá quý lục yêu ở trên tỉnh Yên Bái. Rồi là cái phần đá xám ở bên ngoài là do nhân dân ở vùng đá nhồi Thanh Hóa lấy chuyển ra. Cát vàng là lấy ở trên sông Đà ở bên trên Hòa Bình. Rồi gỗ cho đồng bào ở trong dãy Trường Sơn Tây Nguyên khai thác và vận chuyển ra. Đó, thì với rất nhiều những cái tình cảm dành cho Chủ tịch Hồ Chí Minh thì Trung ương quyết định bảo quản thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh và gìn giữ để cao các cái con cháu đời sau được nhìn thấy hình hài của bác. Thì đây nó là một trong những cái khu vực mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng sống ở và làm việc bên trên này, cũng là đồng thời là nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh mất luôn. Từ bên khu này bác đi qua bên khu phủ Chủ tịch làm việc, đó chính là cái hình ảnh cái đường xoài trong câu thơ của ông nhà thơ Tố Hữu luôn. Anh dắt em vào cõi bát xưa, đường xoài hoa trắng nắng đung đưa, cái đường ngay bên cạnh để đi qua phủ Chủ tịch làm. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi qua bên đây nha, sẽ tham quan một cái căn phòng nhỏ bên này là nơi họp của Bộ Chính trị với bác. Cả nhà ơi, thì sau khi mà nghe phần thuyết trình của cái anh hướng dẫn viên Sài Gòn Thủ Đức ha, thì chúng ta hiểu được rất là nhiều điều hết cả nhà. Thì sau lưng của Ninh đó là phòng họp của bác ngày xưa, và kế bên đó sẽ là phòng trưng bày xe. Thì Ninh mời cả nhà vào tham quan nhé.
Đây là cái con đường sòi á cả nhà, mà cái trong bài thơ cái Tố Hữu hồi nãy cái anh của Sài Gòn Tourist ảnh cũng đã đọc 2 câu thơ ha. Nên xin chào mừng cả nhà đến với khu nhà sàn nha. Nhà sàn Bác Hồ là ngôi nhà sàn giản dị nằm ngay giữa lòng thủ đô Hà Nội. Đây là một địa điểm văn hóa, di tích lịch sử có ý nghĩa vô cùng lớn lao với dân tộc Việt Nam. Bước vào khu nhà sàn ở cả nhà, nên sẽ mời cả nhà tham quan cái hồ nha. Tại nơi đây là nơi rất là nhiều nguyên thủ quốc gia thả đồ ăn cho cá ăn ở cả nhà. Trong đó có rất là nhiều ha, nên nhớ không lầm là nhớ là có cô Nguyễn Thị Kim Ngân, rồi có ông Barack Obama ha. Nhà sàn Bác Hồ nằm trong khuôn viên của Phủ Chủ tịch tại phường Ngọc Hà, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội. Không chỉ mang ý nghĩa về mặt lịch sử, văn hóa, nhà sàn Bác còn là một trong những địa điểm du lịch Hà Nội thu hút du khách để tham quan rất đông mỗi ngày. Như cả nhà thấy đây là nơi làm việc và nơi nghỉ ngơi của bác. Thì ở chỗ này nãy cái anh hướng dẫn viên này cũng đã nói là cái nơi bác chút hơi thở cuối cùng của nó cả nhà. Và nếu như cả nhà nhìn sâu vào trong, cái nhà có thấy một cái đồng hồ ha, cái đồng hồ thể hiện lúc 7 giờ 45 là thời điểm mà bác mắc đó cả nhà.地道里面现在的只是这个我们个人的不能进去，熟了哈。Chiêm ngưỡng cảnh quan xung quanh nhà sàn với vườn rợp bóng cây xanh khiến du khách cảm thấy mình như đang lạc vào một không gian thiên nhiên yên bình, êm dịu. Mọi thứ tĩnh lặng và nhường chỗ cho không gian. Nhà sàn như tách biệt với những ồn ào của đô thị, giúp du khách được thư giãn và thả hồn mình vào thiên nhiên. Bên trong nhà sàn còn xây thêm trạm nghỉ chân và quầy lưu niệm cho du khách. Ao cá là một trong những địa điểm nổi bật tại nhà sàn Bác Hồ. Ngay từ khi có ý tưởng xây dựng ngôi nhà, bác đã góp ý với kiến trúc sư về việc xây dựng thêm ao cá để bác được đi dạo, cho cá ăn, có thời gian nghỉ ngơi sau những giờ làm việc. Giờ đây khi đến nhà sàn của bác, du khách cũng được tham quan ao cá, ngắm đàn cá tung tăng bơi lội và cho cá ăn. Đây cũng là một trải nghiệm thú vị khi du khách tạm quên những lo toan của cuộc sống mà dành thời gian cho thiên nhiên. Bảo tàng Hồ Chí Minh được xây dựng theo nguyện vọng của nhân dân Việt Nam để tỏ lòng biết ơn và đời đời ghi nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, quyết tâm học tập tư tưởng, đạo đức, phong cách của người, đoàn kết, phấn đấu xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh, hữu nghị và hòa bình với nhân dân thế giới như người Hằng mong muốn. Bảo tàng mang biểu tượng bông sen trắng tượng trưng cho cuộc đời giản dị thanh cao của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Đồng thời, nó cũng thể hiện lòng kính trọng và biết ơn sâu sắc của nhân dân Việt Nam đối với vị lãnh tụ kính yêu, cũng như quyết tâm đi theo con đường mà người đã lựa chọn cho dân tộc. Tầng 1 của Bảo tàng Hồ Chí Minh tại Hà Nội trưng bày nhiều hiện vật và tư liệu về tiểu sử, hoạt động cách mạng và công cuộc xây dựng đất nước theo lời di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Các mảng chủ đề trên tầng 1 bao gồm tiểu sử từ khi sinh ra cho đến khi qua đời của bác, cuộc ra đi tìm đường cứu nước, hoạt động ở Pháp và đóng góp cho vấn đề dân tộc và thuộc địa của Chủ tịch Hồ Chí Minh, các hoạt động ngoại giao, xây dựng lại miền Bắc và đấu tranh ở miền Nam, cuối cùng là những tư liệu về cuộc đời và sự ra đi của người. Ở tầng 1, du khách có thể tìm hiểu nhiều tài liệu quý và hiện vật như bút tích của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tầng 2 của Bảo tàng Hồ Chí Minh là không gian trưng bày các cuộc đấu tranh tiêu biểu và chiến thắng lớn của quân dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tầng này giúp du khách hiểu rõ hơn về các chủ đề đã được trưng bày ở tầng 1 bằng cách mở rộng các hiện vật trưng bày. Nội dung bao gồm tình hình của thế giới, Việt Nam, cách mạng tháng 10 Nga, vai trò của Việt Nam trong Thế chiến thứ nhì, phong trào cách mạng thế giới và hình ảnh Việt Nam trong thời kỳ đổi mới. Tầng 3 của Bảo tàng Hồ Chí Minh là nơi trưng bày một số sự kiện chính trong lịch sử thế giới từ cuối thế kỷ 19 đến nay, đặc biệt là những sự kiện có tác động lớn đến tư tưởng, đường lối hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh và cách mạng ở Việt Nam. Tầng 3 được thiết kế theo hình thức phòng triển lãm tạm thời để chuyển đổi trưng bày các chủ đề mới nhất về lịch sử, văn hóa và xã hội liên quan đến Chủ tịch Hồ Chí Minh và các sự kiện thế giới. Hai cái nhà ơi, sau khi mà đi thăm viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh xong á, thì cái nhà có thể đi dọc con đường đó luôn, thì có bán rất là nhiều đồ ăn nước uống để cho chúng ta bổ sung năng lượng ha. Thì tiếp theo hành trình sau khi mà thăm Lăng Bác xong á, cả nhà sẽ đi cùng với Niên, chúng ta sẽ qua Hồ Gươm nha, để khám phá Hồ Gươm và cái cầu màu đỏ bắc ngang Hồ Gươm, bánh chưng rất là đẹp á cả nhà. Và cả nhà đi cùng Niên tới Hồ Gươm nha. Cảm ơn các bạn đã xem kênh. Nếu thích các bạn hãy bấm đăng ký để ủng hộ Ninh. Và đừng quên bấm vào cái chuông để đón xem các tập tiếp theo các bạn nhé.